Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách unlock bootloader dòng Sony Xperia XZ2, XZ2 Compact, XZ2 Premium, XZ3 cho bản nhà mạng này, AU, Shopbank, Docomo đều sử dụng được hết nha các bạn nha. Thì đầu tiên mình nói trước là đây là cách mình làm, là mình làm theo đây này, không phải là mình biết làm nhá, không phải là mình biết cách để mà làm nhá, mình chỉ là đây có ông J4N, đây là cái khai thác cái lỗ hổng exploit của người ta. Ông J4N này, ông ấy đã code ra, ông ấy đã tìm ra được address có lỗ hổng và đã tìm được CVE để áp dụng, và nó sẽ áp dụng được cho từ XZ1, nhưng mà mình không có XZ1 ở đây. Cách làm của XZ1 với của series thì nó hơi khác một chút, thế nên là mình cũng không biết là như thế nào, nhưng mà mình chỉ biết là mình XZ2, XZ2 Compact, XZ2 Premium, XZ3 sẽ áp dụng được. Docomo, AU, Shopbank quốc tế áp dụng được hết. Unlock bootloader sẽ không mất DRM các bạn nhé, trừ trường hợp là các bạn đã unlock bằng boot của Sony, xong rồi các bạn là muốn relock lại nó cũng sẽ không có DRM đâu. Đấy, các bạn nên nhớ thế cho mình. Và lưu ý là mình không phải là người code cái này, mình không phải là người làm cái này, mình chỉ làm theo làm hướng dẫn để kiểu phổ cập cho các bạn dễ hiểu hơn thôi. Chứ còn đây là cái hướng dẫn mà do ông J4N làm từ đầu đến cuối, mình chỉ làm theo video, mình chỉ làm lại dưới dạng video để cho các bạn dễ hiểu hơn. Thì đây, ok, đây là chiếc Sony XZ2 của mình, Sony Xperia XZ2. Hiện tại thì nó đang lock bootloader. Đây, okay, service info. Đấy, nó sẽ là bootloader unlock allow yes, nhưng mà các bạn không cần quan tâm. Cái này bây giờ là no cũng được, nó không quan trọng nữa các bạn nhé. Bây giờ đang chạy trên nền Android 10 thì mất nét quá. Đầu tiên là chúng ta sẽ cần một máy tính chạy Linux. Đây, mình dùng Linux là miền được ở đây từ khá lâu. Để bây giờ mình cũng không biết là Windows làm như thế nào. Mình chỉ biết là Linux là mình làm như thế nào, mình chỉ như thế. Nếu các bạn là dùng Windows thì mình chịu, mình không biết. Mình dùng Linux mình làm như thế nào mình chỉ được thì mình chỉ như thế các bạn nha. Thì hướng dẫn này sẽ áp dụng cho Linux. Các bạn nào cần dùng máy Linux, các bạn phải cần dùng máy chạy Linux Mint hoặc là Ubuntu, Fedora, Arch hoặc là Zorin. Nói chung các distro Linux là được. Debian này, Arch là Bezier, Fedora Bezier sẽ áp dụng được các bạn nha. Nó cũng sẽ kiểu tương tự nhau thôi, nó cũng không có gì là khác biệt, hầu như các distro Linux sẽ sử dụng được. Để unlock thì chúng ta sẽ tải cho mình những cái file sau này. Đây, mình sẽ tắt cái terminal đi nhá, tí lát nữa thì nó sẽ sử dụng cái terminal sau. Đây thì kênh mình thì mình sẽ sử dụng fork riêng của mình. Đây, các bạn sẽ tải cho mình Xperia explorable.zip. Ok, link mình sẽ để dưới mô tả, các bạn xuống các bạn tải thôi. Chúng ta sẽ nhé, Explorable Drop. Các bạn sẽ đây này, nó sẽ có cái P118 này, với P118 Docomo này, các bạn phải chọn đúng nhé. Đây, nếu cái máy các bạn đang muốn unlock là XZ2 thì các bạn sẽ nó sẽ là tương đương với Akari, XZ2 Akari, XZ2 Premium Aurora, XZ2 Compact Apollo, XZ3 Akatsuki. Đây, nó sẽ có cái phần download này, ấn vào nó sẽ có cái file Akari này, Akatsuki, Apollo với Aurora. Nếu bạn có 4 cái máy này, nếu là những cái máy là Global, AU, Shopbank thì các bạn sẽ có thể tải được những cái file ở đây theo từng dòng máy nhất định của một các bạn nhé. Còn nếu các bạn sử dụng là máy Docomo, bạn phải tải cái trên này, nó cũng là cái code name như này, nhưng mà nó sẽ có cái thêm gạch Docomo ở đây này. Chỉ tải nha, máy Docomo bạn mới tải cái này thôi nhá, còn máy bình thường các bạn không tải cái này đâu. Máy không phải Docomo các bạn đừng tải mấy cái này làm gì, không flash được đâu. Ok, các bạn phải hạ với bootloader này. Bootloader là bootloader Android 9, có lỗ hổng bootloader để unlock bootloader được các bạn nhá. Đây, để mình lấy để sạc nhé. Các bạn sẽ tải đây, thì đây của mình XZ2 là XZ2 bản là Global, là bản quốc tế. Các bạn có thể áp dụng được cho Shopbank, AU, Docomo, các bạn tải cái ở trên này này. Đấy. Bây giờ mình sẽ tải cái Akari P118 Akari này. Thì nó sẽ thường ở download này. Mình sẽ save vào download nha. Đấy. Bây giờ các bạn sẽ mở terminal lên. Thì tùy cái drive các bạn sử dụng. Mình sử dụng cái này thì nó sẽ ở đây này, hoặc là các bạn ấn Win Super X thì Super cách. Đây mình sẽ mở cái terminal mình lên sử dụng nhá.
mình dùng Kitty. Ok, các bạn sẽ cắm sạc vào này. Bây giờ các bạn sẽ tắt nguồn máy đi này. Đấy, tắt nguồn đi nhá. Tắt nguồn theo kiểu cưỡng bức cho nó an toàn. Đấy. Đấy, cho nó đỡ. Đây, các bạn giữ nguồn tăng âm lượng cho đến khi máy rung 3 nhịp nhá. Đấy, ok. Bây giờ các bạn sẽ ấn cắm sạc này, ấn giảm lượng, giữ giảm lượng. Đấy, nó sẽ vào flash mode như này. Thì nó lên thì các bạn rút ra cho tắt đi, xong rồi bật lại, lao lại như này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bởi vì lúc nãy chúng ta ok, mình đã tải xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ vào CD download này, gõ trên bàn phím này thôi, enter, thế thôi. Đây, nó sẽ có cái file download này, ấn ls xong rồi ấn enter nhé. Đây, nhớ cho mình nhé. Nếu bạn không máy bạn chạy Windows thì các bạn dùng Live CD, các bạn boot vào Linux cũng được, hoặc là các bạn tạo một cái USB xong có Ventoy có Linux ấy, xong rồi các bạn boot vào bạn làm cũng được. Đây, có P118 Akari, pxperable.zip này. Bây giờ nó sẽ giải nén cái này với cái này. Bây giờ nó giải nén cái này trước này. Cái này thì tùy dòng máy, các bạn phải tải đúng dòng máy nhé. Mình là XZ2 thì các bạn thì mình mới Akari, các bạn dùng XZ2 Compact thì nó phải là Apollo cơ. Các bạn dùng Aura là XZ2 Premium nó phải là tải Aura. XZ3 thì là Akatsuki, của mình là XZ2 nó là Akari. Nhưng mà về cơ bản cái file này giải nén ra thì cách chạy nó cũng giống nhau thôi, nó chỉ khác một cái tên máy thôi. Đấy. Bây giờ các bạn sẽ gõ unzip P118. Cái này nó có gợi ý các bạn ạ. Akari.zip enter. Đấy, nó sẽ như này. Bây giờ các bạn sẽ ấn enter cd P118. Nó có gợi ý mình từng dùng rồi, bây giờ nó sẽ hiện ra như thế. Akari enter. Bây giờ các bạn sẽ ấn chấm gạch new flasher chấm x64. Ok, đây. Các bạn phải đưa máy về flash mode như này nhá thì nó mới nhận nhá. Đấy, ok, nhận rồi. Các bạn sẽ ấn A này, N. Ok, các bạn để ý đây, nó có cái phần bootloader này là ok này. Bây giờ các bạn sẽ kéo lại lên đây. Đây, kéo lên trên này, xem nó đã được chưa. Terminal thì Linux nào thì cũng có này, Windows mình không biết. Ok, đây, ok, đồn ok, cái này là được nhá. Bây giờ các bạn sẽ rút sạc ra. Các bạn cắm sạc lại, ấn nút giảm lượng tiếp. Các bạn sẽ cài phát boot nhé. Phát boot thì thôi không cần đâu, chúng ta sẽ tải theo distro. Ví dụ mình dùng app thì nó sẽ là sudo pacman-s android tool như này. Còn các bạn dùng Fedora thì nó là sudo dùng Debian thì nó là sudo apt install android sdk platform tool. Đấy, còn các bạn sử enter là nó sẽ cài. Còn các bạn dùng Fedora thì nó là dnf install android tool. Đấy, ok, mình cài rồi mình không cài nữa nhá. Bây giờ cái này mình chỉ là lệnh hướng dẫn thôi, ví dụ thôi. Ctrl C thì nó sẽ bỏ qua cái lệnh này. Các bạn sẽ cd 2 chấm ra để thoát ra từ mục download này. Đấy, enter, ls enter. Nó sẽ có cái file explorable này. Các bạn sẽ gõ unzip explorable.zip. ok, nó sẽ ra cái file explorable. Bây giờ các bạn sẽ ấn phát boot gì boot loader, nó sẽ boot vào phát boot. Đấy, ok, boot rồi. Các bạn sẽ gõ là phải phát boot, gõ lại đi, explorable trừ v trừ u trừ s 0x40 AF 90 trừ 5 enter. Không được à? Không được thì làm lại. Cũng là như này nha, cũng phát boot bootloader. Đây, ok, đó, ấn cái nút này nó sẽ ấn cái nút sược này nó sẽ lên lệnh mới này, lên lệnh cũ này lại nha. Đây, ok, được rồi. Đấy là nước nó ấn enter, thế là nó được này. Nó vẫn là cái lệnh đấy, cũng là explorable trừ b trừ u trừ s trừ 0x40 af 90 trừ 5. Đây nó sẽ là Linux loader patcher successfully, như này là đã thành công rồi các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đến một bước tiếp theo là chúng ta sẽ explorable này, chấm sược explorable
trừ C. Cái này là gợi ý nhé, kệ các bạn kệ nó. OM unlock y nhé, không phải là x đâu. X là lock lại đấy. Y được, đây là cái nút y. Đấy, thì nó sẽ đây là có gợi ý, các bạn ấn trừ 1. Ok, ấn enter. Các bạn thấy nó hiện là device already unlocker, như này là được các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ làm thế nào? Bây giờ mình sẽ rút sạc ra, cắm sạc lại, đưa vào máy vào chế độ phát bút. Ok, các bạn sẽ gõ đây để xem là máy đã unlock bootloader hay chưa. Get và nó có cái gợi ý ấy, nên là nó hiện lại cái từ đấy unlocker yes. Bây giờ các bạn phải phát bút trừ W để nó qua data đi nhá. Nếu không qua data nó sẽ không boot được vào ROM gốc. Đến nước này thì các bạn cũng có thể là cài luôn ROM custom. Mình có video hướng dẫn cài ROM custom rồi, và các bạn boot vào đây TWRP hoặc là OpenForce hoặc là Light Recovery, xong các bạn cài thôi. Nó cũng như là những cái video mình đã chỉ cho các bạn cách cài ROM custom cho XZ2, XZ3 ấy. Trên kênh mình có rất là nhiều các bạn ạ. Tức là mình hầu như là mình làm video hướng dẫn thôi, chứ thực ra mình cũng không biết dev. Ok, dần rồi cũng học các bạn ạ. Mình dần này mình thích sử dụng cộng hơn. Đến nước này là nó đã unlock bootloader thành công. Chúng ta có thể vào phát boot cho nó cài ROM custom ngay như những cái video mình đã chỉ các bạn cài ROM custom ấy. Bây giờ các bạn có thể vào các bạn cài ROM custom như bình thường rồi nha các bạn nhá. Không phải lo lắng gì đâu. ROM gốc sẽ boot như bình thường các bạn nhá, không phải là không boot đâu. Nhưng để chắc chắn thì mình sẽ đây, các bạn đợi nhá. Đến bước này là các bạn có thể bootloader đã unlock thành công. Các bạn có thể cài đặt ROM custom như những video mình đã quay trước đó ở trên kênh của mình, Kuno. Đấy. Ok, cắm máy tính thôi. Đấy, không có gì cả. Đấy, ok, lên rồi. Lên dòng gốc rồi. Đấy. Lên dòng gốc rồi. Mình sẽ skip run qua cái đoạn này nhé. Đây, ok, unlock bootloader thành công. Service info này. Đây, configuration này, bootloader này. Unlocker jet đấy. Ok, đấy, sọc màn mấy đó mình mua mấy con nhà mạng mới phải dùng. Đấy, đôn đã unlock bootloader thành công. Ok, bây giờ mình sẽ lock lại nhá. Đây là một bước mà các bạn chỉ là những bạn nào có nhu cầu muốn khóa lại bootloader vì một lý do nào đó, họ không muốn mở bootloader nữa, muốn đóng lại vì một lý do nào đó, như kiểu bán máy chẳng hạn, hoặc là muốn đảm bảo an toàn, hoặc vì một cái lý do nào đó muốn lock bootloader thì mới lock. Thì mình sẽ hướng dẫn nhé. Các bạn không nên làm bước này. Nếu mà các bạn đã unlock bootloader thành công thì thường là các bạn muốn dùng ROM custom. Nếu bạn muốn dùng ROM custom thì không đóng bootloader lại, nó sẽ không boot được đâu các bạn nha. Các bạn lưu ý cho mình, đây là bước này là bước khóa bootloader lại. Khóa bootloader lại thì chỉ các bạn nào muốn ăn một khóa lại thì mới khóa thôi, còn không thì các bạn không khóa nhé. Muốn khóa thì mới khóa thôi, còn không thì đừng khóa các bạn ạ. Và khóa thì các bạn phải đưa về ROM gốc, nó đang hoạt động như này các bạn mới khóa nhá. Để khóa thì các bạn sẽ tắt nguồn đi cho mình. Các bạn sẽ cắm dây sạc vào máy tính như này. Đấy, cắm vào các bạn sẽ để máy như này, các bạn sẽ bấm tăng lượng này, không, bấm giảm lượng này, cắm. Các bạn sẽ flash lại cái đây này, ls enter. Các bạn sẽ flash lại cái P118 này nhé, cho dòng máy của bạn. Thì ở đây mình vẫn, tức là sau này là các bạn flash xong thì nó có thể các bạn đổi ROM thì nó sẽ đổi sang slot khác, nó có bootloader khác. Nếu các bạn chưa flash lại thì nó, hoặc là các bạn là muốn flash lại ROM gốc các thứ rồi, ROM dùng các kiểu rồi, thì nó thường nó sẽ không còn là 118 này nữa, nó sẽ ở 207, 208 gì đấy. Thì trong trường hợp đấy thì các bạn mới flash lại như này. Còn như mình thì mình vẫn đang ở cái P118 này, mình chưa thay đổi gì cả, mình mới chỉ unlock bootloader thôi, mình chưa flash ROM giết gì cả, thì nó chưa thay đổi cái này thành cái khác. Nên bây giờ nó vẫn là bên trong này vẫn là P118 của cái này, nên là mình không cần flash lại nữa. Nhưng mà trong trường hợp các bạn flash ROM lại nhiều rồi ấy, thì nó sẽ là
bootloader mới hơn thì các bạn sẽ phải cài lại cái này. Nếu mà trong trường hợp là nếu bạn làm như thế, còn đây mình vẫn đang cái bootloader này vẫn đang ở trong máy này, thế là mình không cần nữa. Ok, bây giờ mình chỉ phải chạy experable thôi, nhưng mà từ từ đã. Bạn sẽ vào fastboot này, bởi vì từ fastboot gì bootloader, enter. Đấy, ok, experable trừ b trừ u trừ s 0x, nhưng mà thay vì 40 AF90 thì các bạn sẽ nhập là B40 F90 F90 trừ 5. Đấy, ok. Cái này là một phát ăn ngay nhá, chứ còn nhiều lúc nó sẽ không như này đâu, nó sẽ chỉ có cái starting này thôi. Đấy, nó sẽ chỉ có starting này thôi. Thì các bạn sẽ làm gì? Các bạn sẽ rút sạc ra, các bạn cắm lại, các bạn thực hiện lại vào flash mode này, xong reboot bootloader rồi lại thực hiện lại cái này. Bao giờ nó hiện ra cái dòng Linux loader patcher successfully như này thì là ok. Bây giờ các bạn sẽ ấn chấm sược để chấm nhạc. Đấy, execrable trừ c ấn là giống ngoặc kép ship. Đấy, om unlock thì bình thường unlock thì nó sẽ là y, còn bây giờ lock lại thì nó sẽ là x các bạn nha. Unlock x viết hoa cho mình nha. Đấy, trừ 1. Ok, device area unlocker các bạn kệ nó. Bây giờ các bạn sẽ đây này, nó là như này thôi, nhưng mà các bạn rút sạc ra này, cắm lại. Đấy, ấn tăng lượng nhá. Các bạn ấn gõ là fast boot get va unlocker enter. Đấy, no, tức là bootloader đã lock thành công. Các bạn vừa thấy là mình đã đã unlock bootloader rồi nhá. Bây giờ nó sẽ bật nguồn lên. Bởi vì lúc nãy chúng ta lock bootloader nhưng mà chúng ta chưa quay data. Cái data ở trạng thái bootloader đã unlock thì nó sẽ bị lỗi, thì nó sẽ boot loop như này này. Các bạn đợi tí nó sẽ lên cái Android recovery, rồi các bạn factory reset là nó sẽ vào ROM bình thường. Các bạn nhìn nhá. Đấy, ok, bây giờ chúng ta sẽ ấn vào factory data reset này, giảm nguồn, giảm nguồn. Đấy, mình không tua video bởi vì tua bây giờ mà dừng lại nó bị ngắt quãng nên mình không dừng nữa. Đây, đấy các bạn thấy chưa, bootloader lock lại nó sẽ không có cái ổ khóa lúc bật nguồn lên nhá. Đấy, đương nhiên là các bạn vẫn có thể unlock lại bằng cái lệnh mà mình vừa chỉ để unlock bootloader ấy. Đấy. Đây, ok, nó đang lên rồi, thì mình cứ đợi cho